Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao loài người vừa sinh ra đã phải mang theo đau khổ, vì sao chiến tranh, bệnh tật, phản bội và bất công cứ lặp đi lặp lại từ đời này sang đời khác, và vì sao hạnh phúc dường như luôn ở rất gần nhưng lại chẳng bao giờ nắm giữ được lâu không? Nếu bạn từng tự hỏi điều đó, thì hãy nghe câu chuyện này, bởi tất cả bắt đầu từ một vị thần nổi giận, từ một ngọn lửa bị đánh cắp và từ người đàn bà đầu tiên bước chân xuống trần gian, Pandora. Ngày xưa, rất lâu về trước, khi Zeus tạo ra loài người, Ngài đã cố ý không ban cho họ bất kỳ đặc ân nào để tự vệ, không lửa, không vũ khí, không sức mạnh, để mặc họ sống trần trụi giữa bóng tối, thú dữ và cái chết rình rập từng ngày. Khi ấy, trên thế gian chỉ có đàn ông, chưa hề có đàn bà, như thể thần linh muốn loài người mãi mãi yếu đuối, lệ thuộc và dễ bị hủy diệt. Nhưng có một vị thần không thể đứng nhìn cảnh đó, đó là Prometheus, vị thần yêu thương loài người hơn bất cứ ai, người luôn tin rằng con người xứng đáng được sống, được ấm áp và được hy vọng. Trong một lần phân xử lễ tế giữa các vị thần bất tử và loài người đoàn mệnh tại Mecone, Prometheus đã dùng mưu lừa Zeus bằng cách chia một con bò làm hai phần. Phần thịt ngon thì giấu dưới lớp da xấu xí dành cho loài người, còn xương vụn thì bọc trong lớp mỡ béo dâng lên cho Zeus. Bị vẻ ngoài đánh lừa, Zeus đã chọn phần mỡ, để rồi khi mở ra chỉ thấy toàn xương, còn loài người thì được hưởng phần ngon lành nhất. Từ khoảnh khắc ấy, trong lòng Zeus bùng lên một nỗi căm tức sâu sắc đối với Prometheus và loài người. Ngài thề sẽ không ban cho họ ngọn lửa thiêng nữa, để xem họ có thể sống được bao lâu trong bóng tối, lạnh giá và sợ hãi. Nhưng Prometheus đã đoán trước điều đó. Ông lén đánh cắp ngọn lửa thiêng của thiên đình, giấu trong thân cây sậy khô và mang xuống trần gian. Khi ánh lửa bùng lên khắp mặt đất, loài người lần đầu biết sưởi ấm, nấu ăn, xua đuổi thú dữ, rèn kim loại và sinh tồn. Còn Zeus thì nhìn xuống trần gian và hiểu rằng mình không thể tiêu diệt loài người một cách dễ dàng nữa. Không thể hủy diệt, Zeus chọn cách trả thù tinh vi và tàn nhẫn hơn. Ngài quyết định ban cho loài người một món quà, nhưng là món quà mang theo tai họa kéo dài đến muôn đời. Các vị thần được triệu tập trên đỉnh Olympus, và theo lệnh của Zeus, Hephaestus đã nhào nặn từ đất và nước một thiếu nữ tuyệt mỹ, thân hình mềm mại như sóng biển, ánh mắt long lanh như ánh trăng, giọng nói vang lên như kim loại nóng chảy trong lò rèn. Từng vị thần lần lượt ban cho nàng ân huệ, Athena ban trí tuệ và y phục thanh cao, Aphrodite ban sắc đẹp quyến rũ và dục vọng mê say, còn Hermes ban cho nàng tài ăn nói dịu dàng có thể làm siêu lòng bất cứ ai, nhưng cũng ban luôn sự gian xảo, dối trá và khả năng che giấu ý nghĩ thật trong lòng. Khi mọi ân huệ đã đủ đầy, nàng được đặt tên là Pandora, nghĩa là người được ban mọi thứ. Theo ý định của Zeus, nàng được đưa xuống trần gian gả cho Epimetheus, em trai của Prometheus, mặc cho trước đó Prometheus đã cảnh báo rằng tuyệt đối không được nhận bất kỳ món quà nào từ Zeus. Nhưng đứng trước sắc đẹp, sự dịu dàng và những lời nói ngọt ngào của Pandora, Epimetheus quên sạch mọi lời cảnh tỉnh, quên cả nỗi sợ thần linh và cưới nàng làm vợ. Cùng lúc ấy, Zeus trao cho Pandora một chiếc chum đậy kín, căn dặn không được mở ra dưới bất kỳ hoàn cảnh nào. Ban đầu, chiếc chum được cất giữ cẩn thận, không ai dám chạm tới. Nhưng sự tò mò trong lòng Pandora ngày một lớn, như thể có một giọng nói vô hình thì thầm bên tai nàng, thôi thúc nàng phải biết bên trong chiếc chum ấy chứa đựng điều gì mà Zeus lại cấm đoán nghiêm ngặt đến vậy. Và rồi, trong một khoảnh khắc rất con người, khi Epimetheus đi vắng, Pandora tự nhủ rằng chỉ mở ra nhìn một chút thôi rồi sẽ đậy lại ngay. Nhưng khi nắp chum vừa bật mở, một cơn gió đen cuộn trào dữ dội, mang theo chiến tranh, đói khổ, bệnh tật, ghen tị, lừa dối, thù hận và bạo lực. Chúng ào ạt bay ra khắp thế gian, len lỏi vào từng ngôi nhà, từng trái tim, khiến loài người từ đó vĩnh viễn không còn sống yên bình như thuở ban đầu nữa. Khi Pandora hoảng sợ đậy nắp chum lại, mọi thứ đã quá muộn. Nhưng dưới đáy sâu của chiếc chum vẫn còn sót lại một thứ duy nhất chưa kịp bay đi, đó là Hope. Một hạt giống nhỏ bé và mong manh, nhưng đủ để loài người không gục ngã hoàn toàn, đủ để họ tiếp tục sống, tiếp tục chịu đựng và tin rằng một ngày nào đó, bằng chính mồ hôi và nước mắt của mình, họ có thể giành lại hạnh phúc đã mất. Nhưng cũng từ khoảnh khắc ấy, thần Zeus đã đạt được điều mình muốn, bởi loài người sẽ không còn chết ngay lập tức, mà phải sống, phải chịu đựng, phải mang theo đau khổ từ thế hệ này sang thế hệ khác. Và câu hỏi còn treo lơ lửng cho đến tận hôm nay là liệu hy vọng có đủ mạnh để cứu loài người khỏi số phận mà thần linh đã sắp đặt, hay tất cả những bi kịch tiếp theo, những hình phạt khủng khiếp hơn nữa mà thần Zeus dành cho Promete và cho loài người mới chỉ vừa bắt đầu mà thôi.